giờ thôi cũng biết rồi. Biết cái gì? Mà họ còn chưa hiểu luôn. Họ là ai? Thì để tôi nói. Lần cuối anh nghe đây nè. Giờ số 3 còn 2. Ồ, tôi hiểu. Hoàng hôn siêu êm nắng tươi hồng. Yeah. Là vì phép thuật dân khắp nơi. Dân khắp nơi. Họ cùng nhau đi thì chết hai ta luôn rồi. Thế giới bỗng dưng đảo điên. Tiếng yêu đêm này thật bình yên giữa thiên nhiên. Tình yêu lên ngôi và thế gian chung một nhịp cùng cất lên bao đắm say. Thật nhiều tâm tư giữ trong lòng mà làm sao để nói ra. Và liệu nàng có hiểu thấu? Thôi đi Simba, nàng sẽ quay lưng rời xa. Chàng nhìn ta không nói nên lời. Điều gì bên trong trái tim của một vị vua tài đức ta luôn coi trọng, một đế vương đang ngủ quên. Cô nghe chàng tiếng yêu đêm nay thật bình yên. Còn ai nhớ ta không? Ngày nào bên nhau, giờ xa xa nhau luôn rồi. Đôi lứa uyên ương dại khờ.